Xin chào các anh chị nhà đầu tư. Thì hôm nay Thùy Vân thay mặt cho Emica cũng gửi đến các anh chị một cái lời cảm ơn là đã dành một cái khoảng thời gian quý báu của mình để đến tham dự cái buổi giải pháp chia sẻ về những kế hoạch định cư cho gia đình của mình. Luật sư Nikolai Hennessy từ hãng luật Miller Mayer sẽ chia sẻ về những luật di trú cũng như là cập nhật về thông tin EB5 và những điểm lưu ý khi mà chúng ta làm hồ sơ EB5 như thế nào. Luật sư xin mời luật sư Nikolai, và hỗ trợ cho luật sư Nikolai đó chính là Miss Nhài Nguyễn, đã cố vấn đại diện đầu tư của công ty Emica, sẽ phiên dịch lại cho các anh chị nhà đầu tư ở đây. Good morning, everybody. My name is Nick Henriksen. I am the managing partner of Miller Mayer's EB5 group in Asia, and I'm delighted to be here today to talk to you about EB5. Xin chào tất cả các anh chị, tôi rất là vui có mặt ngày hôm nay. Tôi tên là Nikolai Henriksen, tôi là giám đốc điều hành cho hãng luật Miller Mayer tại khu vực châu Á. Và xin cảm ơn các anh chị đã dành thời gian quý báu tới tham dự hội thảo ngày hôm nay. Now, Brennan is going to talk to you about the specific investment opportunity that EB5 United and Emica is offering to you today. I'm going to talk about the immigration aspects of the EB5 process and the immigration components of that project. Lát nữa thì các anh chị sẽ có một cái cơ hội để nghe anh Brennan đến từ trung tâm vùng EB5 United. Còn riêng tôi thì tôi sẽ giới thiệu các anh chị về cái thông tin của chương trình EB5 dưới cái góc độ chuyên môn của tôi. I want to tell you a little bit about Miller Mayer and our experience in the EB5 industry. Then I want to tell you about the EB5 program itself and some other visa categories that you may be considering. Tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị về hãng luật của chúng tôi Miller Mayer và thông tin về chương trình EB5, các cái bước để đầu tư chương trình ra sao. Ngoài ra thì tôi cũng sẽ giới thiệu với các anh chị một số các cái thông tin, các cái chương trình khác mà các anh chị có thể đang quan tâm. And then I want to tell you about the steps involved in the EB5 process, and then finally conclude by telling you about the changes that have just come to the EB5 program. Phần tiếp theo tôi sẽ giới thiệu cụ thể từng bước của quá trình đầu tư EB5 và những cái thông tin nóng hổi nhất của chương trình vào phần cuối. Miller Mayer was founded way back in 1985. We're headquartered in Ithaca, New York. It's a very famous place because it's home to Cornell University. It's one of the best schools in the United States. Hãng luật của chúng tôi thì đã thành lập từ năm 1985 và hiện tại thì đang tọa lạc tại thành phố Ithaca, New York, và đây cũng là quê hương của một cái trường đại học nổi tiếng hàng đầu thế giới là trường đại học luật Cornell. We are a full service law firm. We don't only do immigration law, and we also specialize in all areas of immigration, both non-immigrant and immigrant visa categories, as well as family-based and employment-based. Chúng tôi không chỉ hoạt động trong cái lĩnh vực di trú đặc biệt chuyên ngành di trú, mà chúng tôi còn hoạt động rất là nhiều các cái lĩnh vực khác nhau, ví dụ như là về doanh nghiệp hoặc là về bảo vệ nhượng quyền thương mại. Đồng thời là chúng tôi cũng là một chuyên gia trong cái lĩnh vực mà bảo lãnh theo cái diện là bảo lãnh hôn thê. We've been recognized by many organizations for our accomplishments in EB5 and immigration generally. Chúng tôi thì có rất là nhiều các cái thành tích ở trong cái riêng về chương trình di trú và đặc biệt là về EB5. Our immigration practice was started by a man named Stephen Yale Lair. He's a very, very famous immigration attorney in the United States. He's the founder of IIUSA, which is one of the largest trade associations for EB5. Hãng luật của chúng tôi thì được sáng lập bởi ông Steve Yaller. Ông là một chuyên gia về hàng đầu về di trú tại nước Mỹ, và ông đồng thời cũng là sáng lập ra cái hiệp hội IIUSA, là hiệp hội về đầu tư và nước Mỹ. Steve is also a professor of law at Cornell University, and he's a very sought after authority on all sorts of immigration matters. He's quoted almost every day in major news outlets in the United States, and he regularly appears on television. Steve đồng thời cũng là giáo sư của trường đại học luật Cornell, và ông cũng là ông cũng là chuyên gia về đề nghị ra những cái dự thảo luật trong cái vấn đề di trú. Ông đồng thời xuất hiện trên các cái báo đài thường xuyên rất là nổi tiếng ở trên đây.
Now, what is EB5? EB stands for Employment-Based Fifth Category. It's a program that was started in the 1990s by the United States Congress to spur economic growth in the United States. Chương trình EB5 là gì ạ? EB5 đây là một cái chương trình để nhằm với cái mục đích Quốc hội đã đề ra nhằm với mục đích để là thúc đẩy cái nền kinh tế và tạo ra được lượng công ăn việc làm. In 1992, Congress created something called the Regional Center Program, and that's the project you're going to hear about today. Regional centers have an advantage because they allow you to pool investor money and also count indirect job creation. That makes it easier for you to satisfy the job creation requirements of EB5. Và năm 1992 thì Quốc hội Mỹ họ đã sáng lập ra một cái khái niệm gọi là trung tâm vùng. Thì các anh chị cũng sẽ nghe vào cái phần trung tâm vùng vào cái dự án tiếp theo đây. Thì trung tâm vùng là một cái đơn vị chỉ định để giúp cho các nhà đầu tư có thể đầu tư vốn vào đây và để tạo ra được cái công việc. Và đây cũng là một cái lợi thế bởi vì công việc tạo ra sẽ được tính là công việc trực tiếp hoặc là gián tiếp. Now, with the increase in the EB5 investment amount from $500,000 to $900,000, and I'm going to talk about that a little later, as well as the waiting line in Vietnam, many people are starting to look at other visa categories, and I wanted to briefly talk about what those are and talk about the advantages and disadvantages. Và các anh chị cũng biết là cái tiền đầu tư của chương trình EB5 đã tăng từ 500.000 lên 900.000 vào tháng 11 năm 2019. Do đó và hiện nay thì cái tình trạng mà số lượng hồ sơ đặc biệt là ở Việt Nam nộp vào thì là một cái xếp hàng cũng khá là dài. Do vậy là có một số anh chị cũng đang tìm kiếm một cái chương trình định cư khác mà có thể rút ngắn thời gian, nhưng mà tôi sẽ đề cập tới để so sánh những cái điểm lợi thế của chương trình EB5 so với các cái chương trình khác. Some of you may have heard of EB1C, that's also in the employment-based. That is a category, an immigrant category for multinational executives and managers. So if you have your own company, you can open a branch in the United States and transfer yourself to that branch to work in the United States. Có nhiều anh chị có thể nghe đến cái chương trình EB1C thì đây cũng là một cái chương trình tạo công ăn việc làm của Sở Di trú. Nhưng đối với cái chương trình này thì sẽ yêu cầu là anh chị là có doanh nghiệp ở Việt Nam và sẽ mở một cái doanh nghiệp mới tại nước Mỹ, và anh chị cho phép mình cần phải xin được cái giấy phép để chính bản thân anh chị qua bên Mỹ để làm việc. You may also have heard of the L1A visa. That is the non-immigrant analog to the EB1C. That's not a green card visa. You can't stay forever in the United States on that visa, but the requirements of it are almost identical to EB1. Có một cái chương trình khác nữa là các anh chị có thể nghe, đó là cái L1. Thì cái chương trình này cũng là một cái diện, phải là một cái diện là để xin di trú vào nước Mỹ, và đây chỉ là một cái visa để cho phép các anh chị làm việc tại nước Mỹ thôi, chứ không có cho phép mình ở bên có thể là thường trú nhân của Mỹ. Thì đối với cái diện này thì sẽ là điều luân chuyển các cái nhân sự cấp cao của một công ty để qua bên Mỹ làm việc ở đó. Finally, some of you may have heard of the E2 visa category. That is a treaty trader visa category. And it's available to individuals from countries that are a member of treaties with the United States. Và các anh chị có thể nghe đến cái chương trình E2. Đây là một cái chương trình gọi là dành cho các cái doanh nhân mà doanh nhân đó có là thường trú nhân hoặc là quốc tịch của các cái quốc gia mà có cái ký hiệp ước thương mại với nước Mỹ, thì cho phép các nhà đầu tư của các cái quốc gia đó có thể là có cơ hội sang bên Mỹ để đầu tư và có việc làm ở đó. Now, you may hear about these categories as alternatives to EB5, but I want to talk about some of the drawbacks to these categories and why EB5, for most people, is still the best way to immigrate to the United States. Và tôi sẽ chia sẻ với các anh chị những cái điểm mạnh, những cái khó khăn của các cái chương trình, các cái visa này để các anh chị thấy được rằng EB5 vẫn là một cái lựa chọn tốt và an toàn cho các nhà đầu tư. Both EB1C and the L category require the existence of a Vietnamese company
And the United States government will want to see lots of details about that company. It has to meet certain requirements. You have to have a certain position within that company, but most importantly, you need to make a sizable investment in the United States, which means you are taking on, in addition to immigration risk, significant business risk. Đối với cái diện mà EB1C và cái diện E1 thì bên Sở Di trú điều quan trọng là các anh chị cần phải có một cái doanh nghiệp ở Việt Nam, và bên Sở Di trú thì họ muốn nhìn thấy lý do tại sao cái việc mà anh chị xin phép làm việc vào nước Mỹ là điều quan trọng. Do vậy là họ rất là quan tâm đến cái hoạt động của doanh nghiệp đó ra sao. Như vậy thì đối với cái diện này thì nó sẽ có hai cái rủi ro về việc là anh chị đảm bảo cái việc hoạt động kinh doanh hiệu quả và cái vấn đề về di trú. This is also true for the E2 category. You have to take on significant business risk. You have to actually run a business yourself in the United States. Và đối với cái diện E2 thì cũng tương tự như vậy, anh chị cần phải tự điều hành cái doanh nghiệp đó của mình. But in addition, Vietnam is not party to the treaty for E2 for the E2 category. So before you could invest in E2, you would have to get citizenship in a country like Grenada or Turkey. So that's an additional step requiring additional expense. Và đối với cái chương trình E2 này thì rất là tiếc bởi vì Việt Nam không có nằm trong các cái thành viên của cái hiệp ước thương mại này với Mỹ. Do vậy nếu anh chị muốn đầu tư theo cái diện E2 thì các anh chị cần phải có được một cái quốc tịch của một cái quốc gia thứ ba, ví dụ Grenada hoặc là Thổ Nhĩ Kỳ chẳng hạn. So these are complicated categories. This is just an overview, but I know many of you are probably hearing about these categories being offered as alternatives to EB5. So I wanted to give you some background before I turn back to discussing this project and the EB5 process. Như vậy thì các anh chị có thể thấy là tổng quan thì cái chương trình này nó cũng khá là phức tạp, và tôi cũng muốn chia sẻ các cái thông tin như vậy bởi vì các anh chị có thể đã nghe đến những cái loại hình này, và bây giờ tôi sẽ đi sâu vào hơn về chương trình EB5. And the fact is EB5 remains a great and flexible visa option in the United States. It's been incredibly successful to date, raising nearly $30 billion of foreign direct investment in the U.S., creating thousands of jobs for U.S. investors. It's a program that's going to be around for a long, long time. EB5 là một cái chương trình vô cùng thành công và cũng rất là linh hoạt cho các nhà đầu tư. Cho đến cái thời điểm năm 2008 thôi thì cái số tiền đổ vào nước Mỹ theo cái diện này lên tới gần 30 tỷ đô la Mỹ và tạo ra được hàng ngàn công việc. Now, Miller Mayer has been involved in the EB5 business really since it started way back in the 1990s. And to date, we've filed, and I have to update this number, nearly over 7,000 I-526 petitions. Chúng tôi đã bắt đầu tham gia vào cái chương trình EB5 này từ những cái năm đầu tiên của chương trình, và cho tới thời điểm hiện tại con số mới nhất mà chúng tôi đã nộp đơn I-526 lên tới hơn 7.000 đơn. That results in well over 10,000 green cards for individual investors and their family members. That's a very big number. That's a lot of lives that we've helped to change. We're very, very proud of that number. Và nhờ những con số đó thì chúng tôi đã giúp cho gia đình, những đương đơn và những thành viên gia đình của họ có được cái thẻ xanh thường trú nhân của Mỹ, và tổng số đó là lên tới hơn 10.000 thẻ xanh. Đó là một con số mà chúng tôi vô cùng tự hào. Because we file so many petitions with the U.S. government, we have a very good sense of what they require to get those petitions approved, and you can see that in our approval rates. We have nearly 100% for the I-526 petition and 100% for the I-829 petition that removes the conditions on your temporary green card. Với cái số lượng nộp đơn khổng lồ như vậy thì chúng tôi rất là có nhiều kinh nghiệm và chúng tôi hiểu được yêu cầu của Sở Di trú sao cho mỗi loại đơn. Với cái tỷ lệ đơn chấp thuận 99,7% cho đơn I-526 và tỷ lệ chấp thuận 100% cho cái đơn I-829 là cái đơn để mà xóa bỏ cái điều kiện thẻ xanh. Now, in addition to representing individual investors like yourselves in the EB5 process, we also represent regional centers and developers in structuring
EB5 compliant projects. Không chỉ đại diện cho các nhà đầu tư riêng lẻ như các anh chị ở đây, chúng tôi đồng thời cũng đại diện cho các đơn vị phát triển trung tâm vùng và đem đến hàng tỷ đô la Mỹ cho các cái đơn vị phát triển này. To date, we worked on about 120 different EB5 projects, helping those developer clients raise over $3 billion in EB5 equity. Chúng tôi đã làm việc với hơn 100 cái đơn vị trung tâm phát triển và đã kêu gọi vốn được hơn 3 tỷ đô la Mỹ. And it's important for you to know that we have that expertise in looking both at the project and helping investors through the process, because that's exactly what the USCIS looks at when they examine your I-526 petition, the first step in the EB5 process. Khi các anh chị tham gia vào chương trình EB5 thì đầu tiên thì các anh chị sẽ nộp cái đơn I-526. Ở giai đoạn này Sở Di trú muốn nhìn thấy cái việc chứng minh nguồn tiền và cũng đồng thời là họ sẽ nhìn vào cái hồ sơ của cái dự án anh chị đầu tư. The great news about this project, though, is that one of those prongs of analysis, the project approval, is already done. This project has already been approved by USCIS in two very important ways. Và một cái tin rất là vui cho các anh chị ngồi ở đây ngày hôm nay, đó là cái dự án mà các anh chị sẽ sắp tới sẽ nghe, đó là cái dự án họ đã nhận được cái thư chấp thuận từ Sở Di trú. Đây là một cái điểm rất là tốt, là một cái điểm lợi thế khi các anh chị nộp đơn I-526 vào Sở Di trú. Brennan is going to talk more about this, but just briefly, the government has approved something called an I-924 application, which is an exemplar of the project, and even more importantly, two individual investor I-526 petitions have already been approved. Và lát nữa thì Brennan cũng sẽ giới thiệu các anh chị là cái dự án này đã được cái chấp thuận bởi Sở Di trú, người ta gọi là cái đơn I-924, và một cái điều đặc biệt nữa là cái đơn I-526 của những cái khách hàng đầu tiên đầu tư vào dự án này thì cũng đã nhận được chấp thuận rồi. As your potential immigration attorney, that makes me very, very comfortable from an immigration perspective, because I know the government has already looked at the project and approved it. That leaves only your source of funds to be analyzed by the government in the I-526 petition. Với vị trí là chuyên gia về di trú thì tôi cảm thấy rất là tự tin và thoải mái đối với cái dự án này, bởi vì khi mà nộp đơn I-526 thì các anh chị đã được một phần là chấp thuận của từ Sở Di trú đã chấp thuận và một phần trên đơn đó của anh chị về phía dự án rồi. Việc còn lại là bên Sở Di trú họ sẽ xét về cái nguồn tiền đầu tư. Now, once your I-526 petition is approved and a visa number is available, the next step is usually to have a visa interview at the U.S. consulate, which is right here behind us, across the street. Khi mà đơn I-526 của các anh chị được chấp thuận thì bước tiếp theo là chúng ta sẽ làm các cái thủ tục điền đơn DS-260 để chuẩn bị cho cái buổi phỏng vấn tại lãnh sự quán Mỹ ở đằng sau chúng ta đây. If you have children studying in the United States already in valid non-immigrant status, it may be that they can take another route to get their green card, but most clients consular process, that is, file a DS-260 to have an interview at the consulate. Một số các cái thành viên khác của gia đình hoặc là có thể là nhà đầu tư thì đang sinh sống hoặc là làm việc tại nước Mỹ, thì tại cái học tập tại nước Mỹ thì tại cái thời điểm chấp thuận thì các bạn có thể làm một cái đơn I-485 để mà chuyển đổi tình trạng tại Mỹ, nhưng mà hầu hết thì các nhà đầu tư thì đều ở Việt Nam và sẽ tham gia cái buổi phỏng vấn tại lãnh sự quán. After the interview, you leave your passport behind and you get it back with an immigrant visa inside of it. And that immigrant visa is good for about 6 months. You need to travel to the United States using that visa. And when you land, you'll show that visa and the visa will be stamped. And at that moment in time, you actually become a conditional permanent resident. Sau khi các anh chị tham gia cái buổi phỏng vấn tại lãnh sự quán thì các anh chị sẽ để lại passport ở đó, hộ chiếu của mình ở đó, và bên lãnh sự họ sẽ cấp cho mình một cái visa có cái thời hạn là 6 tháng. Thì trong thời gian này anh chị sẽ sắp xếp để mà bay tới Mỹ. Và tại cái thời điểm tại cái bên cửa khẩu hải quan thì họ sẽ đóng dấu mộc vào cái hộ chiếu đó của anh chị, và tại cái thời điểm này thì anh chị chính thức trở thành thường trú nhân của Mỹ. Later, you'll get the actual green card in the mail, and it'll have as a start date that same date that your visa was stamped. And that's a very important date
because it determines when you take the last step in the EB5 process, and that is filing an I-829 petition to remove the conditions on your 2-year green card. Sau đó thì thẻ xanh sẽ được chuyển về nhà cho các anh chị, và cái ngày hiệu lực của thẻ xanh cũng chính là cái ngày mà bên hải quan họ đóng dấu vào cái hộ chiếu của anh chị. Đây là một ngày rất là quan trọng, bởi vì sau gần kết thúc 2 năm thì các anh chị sẽ thực hiện cái bước cuối cùng của cái quá trình đầu tư, là mình sẽ nộp một đơn I-829 để chuyển đổi để xóa bỏ cái điều kiện. So generally in most EB5 projects there's risk for the I-829 petition because you have to show at that stage that your investment has created 10 jobs for US workers. And generally you don't know whether that's going to happen when you're investing at the I-526 stage. Và cái giai đoạn I-829 này thì bên Sở Di trú muốn nhìn thấy là cái dự án anh chị đã đầu tư sẽ cần phải tạo ra được 10 công việc. Thì hầu hết là khi mà các anh chị đầu tư ở cái giai đoạn nộp cái đơn I-526, tức là bắt đầu đầu tư, thì các anh chị cũng chưa biết được là cái dự án đó có tạo ra được 10 công ăn việc làm hay không. Brennan is going to describe for you how this project has already created all the jobs necessary for every I-829 petition that will be filed in the future. Again, as an immigration attorney, that makes me very, very comfortable in terms of my client getting their I-829 approved. Lát nữa thì anh Brennan anh ấy sẽ mô tả thêm cho các anh chị là cái dự án này sẽ tạo ra được cái việc tạo ra công ăn việc làm của dự án sẽ diễn ra như thế nào. Nhưng mà tôi rất về phía chuyên môn của tôi thì tôi rất là tự tin với cái dự án, và tự tin là anh chị, nếu anh chị đầu tư vào dự án này thì anh chị chắc chắn sẽ có được cái thẻ xanh vĩnh viễn. Lý do là lượng công ăn việc làm của dự án trong tất cả các nhà đầu tư đã được tạo ra. EB5 is a process that involves some complexity. It is both an investment and an immigration process. So how do you best succeed in a process that has this kind of complexity? Chương trình EB5 là một cái sự kết hợp khá là phức tạp giữa cái vấn đề đầu tư và về di trú. Như vậy làm sao để chúng ta có thể thành công được khi thực hiện chương trình này? It's all about the quality of the service provider that you choose to work with through the process. And the first and most important is the agent you choose to work with in Vietnam. In this case, IMICA, the leading EB5 investment immigration agent in Vietnam. They have deep experience in processing EB5 petitions, not only from an immigration perspective, but also from an investment perspective. Đầu tiên theo tôi nghĩ đó chính là cái việc mà lựa chọn các cái đối tác mà anh chị làm việc, như là IMICA, là những cái đơn vị mà đơn vị tư vấn cho các anh chị đã có nhiều năm, hơn 10 năm kinh nghiệm trong cái ngành di trú về đặc biệt là về EB5. Họ không chỉ có cái kinh nghiệm chuyên môn về cái việc xử lý hồ sơ về chứng minh nguồn tiền, đồng thời họ cũng có rất nhiều kinh nghiệm trong cái việc lựa chọn các cái dự án để cho các anh chị đầu tư. Then there's EB5 United, an organization I've had the pleasure of working with for many years. The principals of EB5 United have nearly a decade of experience in EB5. Và cái đơn vị thứ hai đó chính là cái trung tâm vùng mà anh chị sẽ làm việc. Thì EB5 United thì họ đã có kinh nghiệm trong những thập niên gần đây, thì họ đã có nhiều năm kinh nghiệm trong cái việc thu hút vốn đầu tư cho các cái dự án EB5. And then finally, the immigration attorney that you choose to work with needs to understand the requirements of USCIS to make sure that you're able to succeed at each step. And I think I've demonstrated to you that Miller Mayer has that experience extensively. Và đặc biệt đó là cái đơn vị mà đứng ra đại diện cho các anh chị để nộp hồ sơ vào Sở Di trú, đó là hãng luật. Đây là một cái đơn vị mà cần phải có nhiều kinh nghiệm cũng như là có được hiểu được cái yêu cầu của Sở Di trú. Thì Miller Mayer chúng tôi rất là tự tin đã có nhiều năm kinh nghiệm cũng như là chúng tôi hiểu rõ được yêu cầu của Sở Di trú. I think the most important point I can make about you and all of these service providers is that we're going to be working together for many years. EB5 is not a process you start today and it's over in a year or even 2 years. We're going to be working together for a long time. You need to trust that the service providers you choose to work with are going to be there when you need them.
Và yếu tố cuối cùng đó là cái sự tin tưởng của các nhà đầu tư đối với các cái đơn vị mà anh chị đã lựa chọn, bởi vì chương trình EB5 không phải là một cái chương trình mà chúng ta làm việc ngày hôm nay và nó sẽ kết thúc vào ngày mai hoặc là năm sau. Đây là một cái quá trình dài hơi mà chúng ta cần phải tin tưởng cái đơn vị mà mình đã lựa chọn, và bởi vì là cái chương trình này nó sẽ có thể những cái đơn vị này cần phải sẵn sàng để có thể hỗ trợ các anh chị bất kỳ khi nào các anh chị mong muốn. IMICA has over a decade of experience. EB5 United, likewise, Miller Mayer, as I mentioned, we've been around since 1985. We're all seasoned EB5 professionals. This is what we do. We're not going anywhere. We'll be there for you when you need us. IMICA thì cũng có cả thập niên nay và EB5 United cũng tương tự như vậy. Họ đã làm việc trong lĩnh vực này cả hơn 10 năm rồi, và chúng tôi thì cũng đã có hơn 30 năm kinh nghiệm trong cái ngành di trú này. Chúng tôi là những cái chuyên gia trong cái lĩnh vực của chúng tôi và chúng tôi sẵn sàng ở đây để mà hỗ trợ các anh chị. Now, you're likely aware that there have been some significant changes to EB5. On November 21st, the U.S. government finally increased the investment amount from $500,000 to $900,000 if investing in a targeted employment area or a rural area. Otherwise, the investment amount is $1.8 million. Như các anh chị cũng đã biết thì ngày 21 tháng 11 năm 2019 thì bên Sở Di trú đã chính thức ban hành việc tăng cái số áp dụng cái số tiền đầu tư vào các cái khu vực tạo công ăn việc làm mục tiêu, hoặc là cái khu vực nông thôn sẽ là 900.000 đô, hoặc là các cái khu vực khác thành thị thì sẽ là 1,8 triệu đô cho chương trình EB5. The U.S. government also made some changes to the way TEA definitions or designations are made. And there is some confusion about how that will be adjudicated. The nice thing about this project is they're not taking advantage of TEA for the lower investment amount. It's based on a rural designation. Và một trong những cái thay đổi của cái chương trình, của cái quy định đó chính là cái việc xác định cái khu vực vùng T, vùng tạo công ăn việc làm mục tiêu này thì sẽ cái khu vực này thì là cái khu vực mà là những dự án cần phải nằm trong cái khu vực vùng nông thôn, hoặc là cái khu vực mà lượng công ăn việc làm, tỷ lệ thất nghiệp thấp hơn so với trung bình chung cả nước. I will be around after the other presentations to answer any questions you might have about EB5. Thank you very much for your attention this morning. Tôi sẽ ở đây để trả lời các tham gia vào cái phần cuối cùng, trả lời các câu hỏi liên quan về vấn đề di trú. Cảm ơn các anh chị đã chú ý lắng nghe.